Mừng vui con chúa nay giáng trần, ban nguồn an vui hạnh phúc trời cao. Vì tình yêu thương nên làm người để cứu con người. Tình yêu khôn gì có ai hiểu được tình yêu. Thiên Chúa vì yêu phàm nhân nên xuống trần mặc lấy xác phàm. Ngàn lời ca ngân ngợi khen tình trời cao hơn núi Thái Sơn và sâu rộng hơn biển Thái Bình Lai Lan. Từ bỏ nơi cao sang hơn chính tầng trời là ngôi dương đế để xuống thế làm người đồng hành với cuộc sống muôn dân, ngay cả chấp nhận cảnh khôn khó cơ bần như số phận của vật đổi sao dời. Với con người nay mai quên cảnh vui tìm lại cảnh khôn khó thì tình đã nhạt phai rồi. Bởi vậy ở đời mới có câu thấy người giàu sang thì ai đó bắt hoàng nhân hòa, còn thấy người bất hạnh nghèo khó yếu đuối rủi ro thì quay mặt lại làm ngơ. Nhưng ngôi hai Thiên Chúa mang mối tình thẳm sâu, dẫu quyền lực sang giàu Ngài cũng chẳng bỏ ai đâu. Vì muốn chứng minh tình yêu của Thiên Chúa Chí Linh mà đành lòng cảm nhận thân phận cảnh lưu vong. Cảnh lòng đông trong giá lạnh trời đông, cảnh tay không chẳng nhà chẳng cửa chọn sinh trong máng lửa hôi thui. Thay tự ngồi hài với quyền hoài con chúa Chí Linh, nhưng lại thâm tình khiêm hạ quên mình vì yêu nên sinh xuống thế gian để cứu con người thoát cảnh lầm than tội lỗi ngập tràn. Ôi Chúa là người giàu sang quyền quý, sao lại thân tình với tội lỗi phàm trần chẳng đáng được thương yêu. Ngay cả chính bản thân con đây nè, còn lắm nỗi ghét thương vui buồn sướng đó lại kêu khổ than đau. Phải chăng bản tính ích kỷ còn thống trị trong con như mầm mống của tội, làm con lỗi hoài không thay đổi. Và lòng tin yêu con dành cho Chúa còn ít ỏi xa xôi chưa có thâm tình. Nhờ ơn Chúa giúp con xông xao cho lẽ đạo, biết yêu thương để được thương yêu, mở lòng tha thứ người ta để được hưởng phước thăng hoa cõi lòng. Nguyện xin Chúa giúp con khiêm nhường, chân thành phò thác để sống tình thương, cậy nhờ ơn trên như vì sao soi lối chi đường. Mỗi ngày con sống vững tin và đừng lạc hướng, chẳng vướng hờn ghét thù dương, sống hy vọng vào cõi quê trời.